Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hà Nguyễn Crochet. Và hôm nay thì Hà sẽ hướng dẫn các bạn cách khâu giáp chú mèo béo siêu to này. Và các bạn sẽ có thể ứng dụng cách khâu giáp này khi mà các bạn móc thú bông để khâu giáp thú bông, hoặc là làm amigurumi thì chúng ta sẽ khâu giáp. Chú mèo này thì Hà sử dụng lên là len cốt tông ống loang, sợi 4mm nha mọi người. Đây là phần thân của chú mèo mà sau khi mình đã móc xong thì chúng ta sẽ đầu tiên là chúng ta sẽ khâu giáp cái phần chân trước vào với thân mèo. Thì ở phần chân trước này các bạn sẽ khâu cho Hà từ hàng số 35, nó nằm ở giữa hàng số 35 và hàng số 40 nhé. Chúng ta sẽ đâm một mũi, đâm từ ngoài vào như thế này, một mũi. Sau đấy còn dư một đoạn này, các bạn hãy nhồi bông vào. Và chúng ta sẽ khâu cho đến kín. Như vậy là chúng ta đã khâu xong chiếc chân số 1. Và các bạn tiếp tục khâu chiếc chân số 2 song song với chiếc chân số 1. Xin chào. Sau khi mà các bạn đã khâu xong hai cái phần chân trước, ở giữa hai chân này cách nhau 15 mũi đơn, 15 mũi x nhé mọi người. Sau đấy thì chúng ta sẽ khâu cái chân sau. Chúng ta sẽ tiến hành khâu chân sau. Hai chân sau các bạn gióng thẳng song song với lại hai chân trước. Chúng ta sẽ gióng thẳng và nó có cái độ song song với chân trước.
Các bạn khâu hai chân sau song song với hai chân trước. Chân sau với chân trước cách nhau tổng là 28 hàng. Sau đấy chúng ta sẽ khâu phần tai. Thì chiếc tai mèo sẽ như thế này. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ ráp một đường mũi đơn để ghép tai như thế này. Sau đó các bạn sẽ khâu phần tai này vào hàng số 25 ở trên thân. Đây, mọi người nhìn nhé. Chúng ta sẽ căn làm sao cho hai chiếc tai nó cân bằng với nhau, nó cân đối. Và chúng ta sẽ khâu ở hàng số 25. Hai chiếc tai sẽ cách nhau là 10 mũi x. Từ tai bên này sang tai bên này là cách nhau 10 mũi x. Chúng ta sẽ tiến hành khâu tiếp cái phần còn lại ở đằng phía sau này để cho chiếc tai có thể đứng được. Các bạn nhìn nhé. Chúng ta sẽ kéo rít một hàng như thế. Chúng ta sẽ kéo rít một hàng về như thế. Như vậy, sau khi các bạn đã khâu xong hai chiếc tai thì chúng ta sẽ gióng thẳng để chúng ta khâu phần đuôi ở dưới cùng. Chiếc đuôi sẽ phải nằm ở giữa, cân đối giữa hai chiếc tai như thế này. Một mũi ở trên đuôi chúng ta sẽ đâm vào với một mũi ở trên thân.
Chúng ta đã khâu xong trước đuôi. Về phần mắt mèo ấy, các bạn sẽ sử dụng cái phần mắt chốt. Một mặt các bạn sẽ chốt như thế này cho Hà nhá. Đây, chúng ta sẽ có mắt và chúng ta sẽ dùng chốt như thế này. Chúng ta sẽ tiến hành khâu mắt ở cái hàng ấy mà nó là về phần màu trắng, tất tật là về phần màu trắng nhiều. Nó sẽ nằm từ hàng số 15 cho đến hàng số 18 nhé mọi người. Phần mắt này các bạn lưu ý này, chúng ta sẽ có nhồi bông ở trong mắt nhé. Các bạn khâu gần hết thì chúng ta sẽ nhồi bông vào phía bên trong của mắt. Các bạn nhồi thêm cái bông như này vào trong mắt. Bây giờ Hà sẽ hướng dẫn cho các bạn cách khâu cái móng vuốt chân con mèo. Thì đầu tiên các bạn sẽ thắt nút sợi như thế này nhá. Mọi người đâm chúng ta sẽ chọc thẳng lên trên như thế này. Sau đấy các bạn sẽ đâm chéo sang xuống dưới luôn. Ở cái đường râu để tạo ra ngón chân cuối cùng thì các bạn sẽ đâm ngược lại về đúng cái mũi của hàng trước. Để chúng ta chọc một lần nữa vào đây. Bây giờ Hà sẽ hướng dẫn cho các bạn cách khâu cái đường mũi tạo miệng cho chú mèo nhá. Chúng ta tiến hành khâu cái đường mũi này thì nó sẽ nằm ở chính giữa hai mắt của chú mèo. Các bạn gióng thẳng xuống như này. Chếch một góc khoảng 30 độ. Chúng ta sẽ khâu miệng mèo.
Chúng ta sẽ để cái dây thừa ở đây để sau chúng ta bắn keo nến gắn là sẽ định hình được cái dây ở đây. Các bạn sẽ phết cho mình keo nến vào đây. Và chúng ta sẽ gắn cái mũi con mèo vào vị trí này nha. Như vậy là Hà hướng dẫn cho các bạn hoàn thiện khâu giáp xong chú mèo này. Về phần chát và pattern của chú mèo này thì các bạn hãy xem ở cái phần chú thích bên dưới video nha. Cảm ơn tất cả mọi người. Xin chào, hẹn gặp lại.